Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh bao chỉ nhân đậu phộng là một món hầu như ai cũng đều yêu thích. Hôm nay, Hana xin chia sẻ cách làm vô cùng đơn giản. Không cần phải có bột tan mì, không cần phải có tinh bột bắp hoặc là bột khoai lang. Chỉ cần những nguyên liệu đơn giản rẻ tiền, mình cũng có thể tự làm món bánh bao chỉ dẻo mềm tại nhà. Phần bột trong công thức này, Hana sử dụng 70g bột nếp, 50g bột gạo. Để bánh mềm ngon hơn thì Hana sử dụng thêm 30g bột mì đa dụng. Mình sẽ rây đều bột và để qua một bên. Tiếp theo mình sẽ lấy 270g sữa tươi, 30g đường cát và 30g sữa đặc có đường khuấy đều lên. Ở Việt Nam, cô bác, anh chị và các bạn sử dụng sữa tươi loại không đường. Sau đó, cho 1/2 hỗn hợp sữa này vào bột và khuấy cho tới khi hỗn hợp sệt lại. Phần bột sau khi khuấy sệt lại thì mình sẽ cho vào thêm 2 muỗng canh dầu ăn, khuấy cho tới khi bột và dầu thật là hòa quyện với nhau. Dầu ăn cho vào lúc này sẽ giúp cho vỏ bánh được mềm mại và ngon hơn. Sau khi khuấy đều dầu và bột thì mình sẽ cho hết phần sữa còn lại vào và trộn đều lên. Cuối cùng, để vỏ bánh được bóng đẹp hơn thì Hana cho thêm 1/2 muỗng canh dầu ăn khuấy đều. Và sau đó lọc bột qua rây. Để giúp cho mặt bánh không bị nước nhiễu vào thì mình có thể dùng giấy bạc hoặc là mình dùng cái dĩa lớn hơn để đậy lên. Sau đó đem đi hấp ở lửa vừa 30 phút. Sau 30 phút tắt bếp và lấy bột ra ngoài, dùng cái phới dẹp xới đều bột lên và để bột nghỉ 15 phút cho bột nguội bớt. Sau 15 phút, cho hết phần bột vào một cái túi ni lông và nhồi thêm khoảng 2 phút nữa, giúp cho bột được dẻo và bóng đẹp hơn. Và đây là bột của Hana sau khi nhồi, bột rất là bóng và đẹp. Mình sẽ bọc kín khối bột này lại, cho vào tủ lạnh ít nhất là 1 tiếng để cho phần bột này cứng lại, giúp cho việc tạo hình được dễ dàng. Sau khi chuẩn bị phần bột xong, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột áo và nhân. Phần bột áo thì Hana sử dụng 50g bột gạo cho vào chảo. Cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm lá dứa hoặc là lá chuối. Mình sẽ rang bột ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần lá trong bột khô và giòn là bột đã chín. Bây giờ mình sẽ tắt bếp, rây bột cho thật là mịn và để nguội trước khi làm bánh. Để làm nhân thì Hana sử dụng 50g mè trắng
Sau khi rửa thật sạch để ráo nước, mình sẽ cho vào chảo, rang ở lửa vừa và nhỏ, cho tới khi phần mè này khô lại và có mùi thơm thì mình tắt bếp. Cho hết phần mè này ra ngoài dĩa và để nguội. Tiếp theo đó, mình sẽ lấy 50g dừa nạo cho vào chảo, cũng rang cho tới khi phần dừa này hơi vàng lại và có mùi thơm. Cho dừa rang ra ngoài dĩa chung với phần mè và mình sẽ để cho phần này thật là nguội trước khi mình trộn nhân. Đậu phộng thì Hana sử dụng 50g đậu phộng rang sẵn, sau đó mình sẽ đem cà cho nhuyễn ra. Cho đậu vào tô, thêm vào phần dừa và mè rang lúc nãy. Cô bác anh chị và các bạn cũng thêm vào 30g đường cát trộn đều lên. Phần đường này Hana quên cho vào, tới khi chỉnh sửa clip Hana mới phát hiện. Thêm vào 50g bơ đậu phộng. Cô bác anh chị và các bạn đừng dùng tay nhồi, vì nếu mà mình dùng tay nhồi nhân thì mình sẽ làm cho phần đường dễ ra nước. Mình chỉ cần dùng đũa và muỗng trộn đều lên là được. Sau đó mình sẽ cho phần nhân này vào tủ lạnh nếu chưa làm. Phần bột bánh sau khi để tủ lạnh khoảng 1 tiếng, bây giờ bột cứng lại hơn một xíu. Mình sẽ lăn dài khối bột này ra và chia ra làm 12 phần bằng nhau. Sau đó mình sẽ cho bột trở lại bọc ni lông, đậy kín lại để tránh bột bị khô. Để giúp cho bột bánh được dẻo mịn hơn trước khi làm, mình sẽ cho một ít bột áo ra bàn. Sau đó lấy từng viên bột ra, lăn dài, gấp lại. Cô bác anh chị và các bạn mình làm khoảng 3 tới 4 lần, cho tới khi phần bột này kéo ra, dẻo mịn, không bị đứt khúc là được. Phần bột của Hana sau khi nhồi có thể thấy nó rất là dẻo mịn, mình có thể kéo dài ra từng khúc mà không bị đứt. Vo tròn khối bột lại, ấn dẹp, sau đó cho nhân vào, bọc kín lại. Với mỗi viên bột như vậy, mình sẽ sử dụng khoảng 1,5 muỗng cà phê nhân. Sau khi bọc nhân xong, mình sẽ áo một lớp bột mỏng bên ngoài để chống dính. Và đây là bánh của Hana sau khi làm xong, rất là căng tròn và bóng đẹp. Phần bánh này ăn ngon nhất là khi làm xong cô bác anh chị và các bạn để tủ lạnh thêm khoảng nửa tiếng nữa. Mình đừng có ăn liền. Phần vỏ bánh bên ngoài thì rất là dẻo mềm. Phần nhân bằng những nguyên liệu của Hana chia sẻ kết hợp lại ăn rất là ngon. Nếu cô bác anh chị và các bạn ăn không hết, mình có thể cho vào hộp kính, bỏ tủ lạnh. Khi nào ăn, mình lấy ra ngoài để khoảng 5 phút, bột bánh sẽ dẻo mềm lại, ngon như mới.